lời Phật dạy, luật nhân quả rất công bằng của kênh Giác Ngộ Cuộc Sống. Chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube của chúng tôi. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một chủ đề thú vị mang tên luật nhân quả rất công bằng và cách hướng dẫn sống tốt và hưởng phúc. Giờ đây, hãy dừng chân một chút và tự hỏi liệu cuộc sống này có công bằng hay không? Nhân quả, đó là khái niệm vốn đã tồn tại từ thời xa xưa. Nó gắn kết mọi sự việc trong vũ trụ này với một quy luật công bằng và rõ ràng. Nhưng liệu chúng ta có thể hiểu và ứng dụng nguyên lý này để sống một cuộc đời tốt đẹp và hưởng phúc? Hãy cùng tôi trải nghiệm một hành trình sâu vào cốt lõi của nhân quả và khám phá cách chúng ta có thể áp dụng nó vào cuộc sống hàng ngày. Điều đáng ngạc nhiên là sự công bằng không chỉ phụ thuộc vào những sự kiện lớn trong cuộc đời, mà nó hiện hữu ở cả những khía cạnh nhỏ nhặt và hành vi của chúng ta hàng ngày. Việc chấp nhận sự xấu hổ và nhường điều tốt lành cho người khác có thể giải trừ oan trái và hận thù, mở ra con đường hòa thuận và hạnh phúc. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về những hành vi ác ôn và hậu quả của chúng. Bằng việc tránh xa những lời ác, mắng chửi, khinh miệt và đánh đập, chúng ta có thể tạo ra một môi trường tích cực nơi mà sự công bằng và yêu thương tồn tại. Hãy cùng tìm hiểu về tu tập và cách giải trừ oan trái thông qua việc giữ giới, tu thân và phóng sanh. Chúng ta sẽ khám phá sức mạnh của việc tích lũy công đức và tạo cơ hội cho chúng ta giải thoát trong tương lai. Hãy cùng nhau thực hiện các hoạt động cúng dường, bố thí và thực hiện hành vi từ thiện để tích lũy công đức và đạt được hạnh phúc. Hãy cùng nhau khám phá những lời khuyên và hướng dẫn để sống tốt và hưởng phúc. Bằng cách áp dụng giá trị từ bi, lòng biết ơn và chánh niệm vào cuộc sống hàng ngày, chúng ta có thể tạo ra một cuộc sống đúng nghĩa và mang lại niềm vui cho bản thân và những người xung quanh. Hãy cùng nhau bước vào cuộc hành trình này để hiểu rõ hơn về nhân quả, công bằng và cách sống tốt đẹp. Hãy cùng chia sẻ và tạo ra một thế giới nơi mà mọi người đều được hưởng phúc và sống trong sự công bằng và tình yêu thương. Hãy bấm nút đăng ký và nhận thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ nội dung thú vị nào từ kênh của chúng tôi. Chúng ta sẽ cùng nhau trải nghiệm và khám phá những bí quyết để sống tốt và hưởng phúc. Xin cảm ơn và hãy cùng chúng tôi khám phá nhân quả rất công bằng và cách hướng dẫn sống tốt và hưởng phúc ngay bây giờ. Nhân quả và sự công bằng là hai khái niệm quan trọng trong cuộc sống, mang ý nghĩa sâu sắc và tác động mạnh mẽ đến số phận và hạnh phúc của chúng ta. Nhân quả là nguyên tắc vốn có của vũ trụ, mô tả quy luật công bằng mà mọi sự việc trong cuộc sống đều gắn kết với nhau. Nhân quả đơn giản là nguyên nhân và hậu quả. Mọi hành động, từ tư tưởng, lời nói đến hành động thể hiện trong cuộc sống đều có những hậu quả tương ứng. Nếu chúng ta gieo nhân lành, tốt đẹp, chúng ta sẽ thu hoạch những hậu quả tốt lành. Tuy nhiên, nếu chúng ta gieo nhân ác, gây tổn hại đến người khác và môi trường xung quanh, chúng ta sẽ phải chịu trách nhiệm và đối mặt với những hậu quả không mong muốn. Điều đáng chú ý là sự công bằng không chỉ xuất hiện trong những sự kiện lớn, mà nó tồn tại ở cả những khía cạnh nhỏ nhặt và hành vi hàng ngày của chúng ta. Một cách đáng ngạc nhiên để giải trừ oan trái và hận thù trong cuộc sống là chấp nhận sự xấu hổ và nhường điều tốt lành cho người khác. Bằng cách từ bỏ cái tôi, chúng ta tạo điều kiện cho sự hòa thuận và tình yêu thương tồn tại. Hãy tưởng tượng một người có tâm hồn tốt và hành vi nhân từ. Người này luôn biết cảm thông và giúp đỡ người khác trong khó khăn. Họ không chỉ chấp nhận sự xấu hổ và nhường điều tốt lành cho người khác, mà còn tạo ra môi trường tích cực xung quanh mình. Hành vi từ bi, sự chia sẻ và hỗ trợ của họ không chỉ giúp họ tạo ra một cuộc sống hạnh phúc, mà còn lan tỏa hạnh phúc đến những người xung quanh. Cụ thể về nhân quả và sự công bằng trong cuộc sống hàng ngày có thể là việc giữ giới, tu thân và phóng sanh. Khi chúng ta tuân thủ các giới luật như không giết, không ăn thịt, không làm ác, chúng ta tích lũy công đức và tránh tạo ra những hậu quả đáng tiếc. Hành vi từ thiện như cúng dường, hỗ trợ người nghèo và tạo điều kiện cho người khác được sống hạnh phúc cũng là một cách để áp dụng nhân quả và công bằng trong cuộc sống hàng ngày. Nhân quả và sự công bằng không chỉ là những khái niệm trừu tượng, mà chúng tồn tại và tác động mạnh mẽ đến cuộc sống của chúng ta. Bằng cách áp dụng nhân quả và tạo một môi trường công bằng, chúng ta có thể xây dựng cuộc sống tốt đẹp và hưởng phúc cho bản thân
và những người xung quanh. Hành vi ác ôn như lời ác, mắng chửi, khinh miệt và đánh đập là những hành động đáng lên án và gây tổn hại nghiêm trọng đến tình cảm và tâm hồn của con người. Những hành vi này không chỉ gây tổn thương trực tiếp đến người bị áp đặt mà còn tạo ra những hậu quả tiêu cực sâu sắc cho tất cả các bên liên quan. Khi chúng ta sử dụng lời ác, mắng chửi, khinh miệt và đánh đập, chúng ta đang tạo ra những hậu quả không mong muốn. Đầu tiên, hành vi này tạo ra oan trái và hận thù trong lòng người bị tổn thương. Những từ ngữ và hành động ác ôn làm tổn thương lòng tự tôn và gây ra đau khổ tinh thần không thể đo lường. Thậm chí, sự tác động của chúng có thể kéo dài suốt đời và gây ra những vết thương vô hình khó lành. Hậu quả tiếp theo của hành vi ác ôn là khó khăn trong cuộc sống. Khi chúng ta trở thành những người phạm tội, chúng ta phải đối mặt với sự phản đối và tương phản từ xã hội xung quanh. Chúng ta sẽ trở nên cô đơn và bị cô lập vì ai cũng muốn tránh xa những người mang tính cách ác ôn. Hơn nữa, hành vi ác ôn không chỉ ảnh hưởng đến mối quan hệ xã hội mà còn gây tổn thương đến bản thân. Sự đau khổ và tiêu cực không ngừng nghỉ sẽ đến với chúng ta dưới dạng oan trái và hận thù, tạo ra một vòng xoáy tiêu cực khó thoát ra. Để thể hiện sự quan trọng của việc tránh những hành vi tiêu cực và thay thế chúng bằng sự tử tế và từ bi, hãy cùng xem một ví dụ. Hãy tưởng tượng một người với lòng từ bi và hành vi tử tế. Người này luôn sử dụng lời nói ý nghĩa và hành động tử tế để tạo niềm vui và động viên cho người khác. Họ không chỉ chấp nhận sự xấu hổ mà còn nhường điều tốt lành cho người khác. Kết quả là họ tạo ra một môi trường tích cực nơi tình yêu thương và sự hòa thuận tồn tại. Những hành vi từ thiện và từ bi không chỉ mang lại hậu quả tích cực cho chính chúng ta mà còn lan tỏa hạnh phúc đến những người xung quanh. Bằng cách tránh những hành vi ác ôn và thay thế chúng bằng sự tử tế và từ bi, chúng ta đóng góp vào một xã hội tốt đẹp hơn, nơi mà tình yêu thương và sự đồng cảm là những giá trị quan trọng. Tu tập và giải trừ oan trái là hai khái niệm mang ý nghĩa sâu sắc trong cuộc sống, đồng thời là những phương pháp giúp chúng ta tạo ra một tâm hồn trong sạch và xây dựng những mối quan hệ tốt đẹp với mọi người xung quanh. Tu tập là hành trình tự chế ngự và hoàn thiện bản thân, đồng thời tuân thủ các giới luật và nguyên tắc từ Phật Pháp. Ý nghĩa của việc tu tập không chỉ đơn thuần là tuân thủ quy tắc mà còn tạo ra một tâm hồn trong sạch và đạo đức cao đẹp. Khi chúng ta giữ giới trong cuộc sống, chúng ta tạo điều kiện cho sự hòa thuận yên bình và hạnh phúc tồn tại. Tu tập cung cấp cho chúng ta những phương pháp giải trừ oan trái và hận thù. Bằng cách chấp nhận sự xấu hổ và nhường điều tốt lành cho người khác, chúng ta thể hiện lòng từ bi và hòa thuận. Hành động từ bi và hỗ trợ người khác trong khó khăn không chỉ giúp giảm bớt oan trái và hận thù mà còn xây dựng một môi trường tích cực xung quanh mình. Bằng cách áp dụng các giá trị từ bi và lượng tâm, chúng ta tạo ra cơ sở cho những mối quan hệ tốt đẹp và hạnh phúc với mọi người xung quanh. Ví dụ, hãy tưởng tượng một người tu tập, người luôn áp dụng chánh niệm và lượng tâm trong hành động hàng ngày. Họ kiểm soát tâm trí và hành vi của mình, tránh những hành vi ác ôn và lời lẽ độc địa. Thay vào đó, họ thể hiện sự từ bi và tình yêu thương đối với người khác. Kết quả là họ xây dựng một môi trường tích cực và tạo ra những mối quan hệ tốt đẹp với mọi người xung quanh. Áp dụng các giá trị từ bi, lượng tâm và chánh niệm trong hành động hàng ngày là cách để duy trì tâm trong sạch và tạo dựng những mối quan hệ tốt đẹp. Khi chúng ta sống trong sự chánh niệm và áp dụng các nguyên lý từ Phật Pháp, chúng ta trở nên nhân từ và nhận biết được sự liên kết và tầm quan trọng của mỗi hành động. Điều này giúp chúng ta tạo dựng một cuộc sống đáng sống và lan tỏa hạnh phúc đến mọi người xung quanh. Tu tập và giải trừ oan trái không chỉ là những khái niệm trừu tượng, mà chúng là những cách thức cụ thể và hiệu quả để tạo ra một cuộc sống ý nghĩa và hạnh phúc. Bằng cách áp dụng tu tập và tuân thủ các giới luật từ Phật Pháp, chúng ta không chỉ trở thành những người tử tế và từ bi, mà còn tạo ra một xã hội tốt đẹp hơn, nơi mà tình yêu thương và hòa bình tồn tại. Cúng dường bố thí là một khái niệm quan trọng trong Phật giáo, mang ý nghĩa vô cùng sâu sắc trong việc tích lũy công đức. Cúng dường bố thí là hành động của chúng ta để tôn kính và cúng dường đến các vị Phật và Bồ Tát, đồng thời tạo cơ hội cho chúng ta tích lũy công đức và trở nên tử tế hơn trong cuộc sống.
Cúng dường bố thí không chỉ mang lại lợi ích cá nhân mà còn đóng góp vào sự giải thoát của chúng ta trong tương lai. Khi chúng ta cúng dường và cống hiến cho các vị Phật và Bồ Tát, chúng ta tạo điều kiện cho bản thân được giải thoát khỏi chuỗi oan trái và khổ đau trong các kiếp sau. Đồng thời, việc cúng dường bố thí còn giúp chúng ta giải trừ oan trái hiện tại và tăng cường phước lành cho cuộc sống hàng ngày. Thực hiện các hoạt động cúng dường bố thí là một cách để tích lũy công đức và đạt được hạnh phúc. Phóng sanh và ăn chay là những hoạt động cúng dường quan trọng. Phóng sanh giúp chúng ta thể hiện lòng từ bi và phóng túng tình yêu thương đến tất cả các loài sống, đồng thời giải trừ oan trái và tích lũy phước lành. Ưu tiên ăn chay cũng là một hành động tôn trọng sự sống và góp phần vào sự bình yên và cân bằng của môi trường. Ngoài ra, chúng ta cũng có thể thực hiện các hành vi từ thiện như cúng dường cho người nghèo, tặng quà và giúp đỡ những người gặp khó khăn. Những hành động này giúp chúng ta tích lũy công đức, tạo ra sự hài lòng và đem lại hạnh phúc cho chúng ta và người khác. Vì vậy, chúng tôi khuyến khích bạn thực hiện các hoạt động cúng dường bố thí và tích lũy công đức trong cuộc sống hàng ngày. Phóng sanh, ăn chay và thực hiện các hành vi từ thiện không chỉ đem lại lợi ích cá nhân mà còn góp phần vào sự hòa thuận và hạnh phúc chung của xã hội. Hãy cùng nhau thực hiện những hành động này để xây dựng một cuộc sống ý nghĩa và mang lại niềm vui và bình an cho chúng ta và mọi người xung quanh. Trong cuộc sống hiện đại, chúng ta luôn tìm kiếm sự hạnh phúc và tìm cách đạt được cuộc sống tốt đẹp. Trong bối cảnh đó, cúng dường bố thí là một phương pháp cổ truyền trong Phật giáo mang ý nghĩa sâu sắc và đóng vai trò quan trọng trong việc tạo dựng cuộc sống hạnh phúc và tốt lành. Cúng dường bố thí là hành động của chúng ta để tôn kính và cúng dường đến các vị Phật và Bồ Tát, đồng thời tạo điều kiện cho chúng ta tích lũy công đức và trở nên tử tế hơn trong cuộc sống. Việc thực hiện cúng dường bố thí có ý nghĩa lớn trong việc giải thoát khỏi chuỗi oan trái và khổ đau trong các kiếp sau, đồng thời giúp chúng ta tránh xa sự gian ác và tăng cường phước lành cho bản thân và những người xung quanh. Để thực hiện cúng dường bố thí, chúng ta có thể phóng sanh và ăn chay. Phóng sanh là hành động từ bi và phóng túng tình yêu thương đến tất cả các loài sống. Việc phóng sanh không chỉ giúp chúng ta tích lũy công đức mà còn giúp chúng ta hiểu và đồng cảm với sự sống xung quanh. Đồng thời, việc ăn chay là một cách để tôn trọng sự sống và góp phần vào sự cân bằng và bình yên của môi trường. Ngoài ra, chúng ta cũng có thể thực hiện các hành vi từ thiện như cúng dường cho người nghèo, tặng quà và giúp đỡ những người gặp khó khăn. Những hành động này không chỉ giúp chúng ta tích lũy công đức mà còn đem lại sự hài lòng và đem lại hạnh phúc cho chúng ta và người khác. Chúng tôi khuyến khích các bạn thực hiện các hoạt động cúng dường bố thí và tích lũy công đức trong cuộc sống hàng ngày. Phóng sanh, ăn chay và thực hiện các hành vi từ thiện không chỉ mang lại lợi ích cá nhân mà còn đóng góp vào sự hòa thuận và hạnh phúc chung của xã hội. Hãy cùng nhau thực hiện những hành động này để xây dựng một cuộc sống ý nghĩa và mang lại niềm vui và bình an cho chúng ta và mọi người xung quanh. Trong video này, chúng ta đã tìm hiểu về nhân quả và công bằng và cách chúng ảnh hưởng đến cuộc sống của chúng ta. Chúng ta đã nhận thấy rằng nhân quả là nguyên lý công bằng tự nhiên, nơi mọi hành động và ý niệm của chúng ta đều có hậu quả tương ứng. Việc chấp nhận sự xấu hổ và nhường điều tốt lành cho người khác giúp giải trừ oan trái và hận thù, đồng thời tạo dựng hòa thuận và hạnh phúc trong cuộc sống. Tầm quan trọng của nhân quả và công bằng không thể phủ nhận. Chúng là ngọn đèn chỉ đường cho chúng ta trong việc định hình hành động và ý thức của mình. Khi chúng ta sống đúng với giá trị từ bi, lượng tâm và chánh niệm, chúng ta không chỉ giữ tâm trong sạch mà còn xây dựng những mối quan hệ tốt đẹp với mọi người xung quanh. Điều này không chỉ mang lại hạnh phúc cho chính chúng ta mà còn tạo nên một xã hội hòa thuận và an lành. Chúng ta sẽ tổng kết những điểm quan trọng đã được đề cập để nhắc lại những thông điệp quan trọng nhất. Chúng ta đã tìm hiểu về nhân quả và sự công bằng trong cuộc sống, những hành vi ác ôn và hậu quả của chúng, cách tu tập và giải trừ oan trái, cũng như ý nghĩa của cúng dường bố thí và tích lũy công đức. Những nội dung này đã gợi mở cho chúng ta về cách sống tốt và hưởng phúc trong cuộc sống. Cuộc sống đầy những biến đổi và thách thức, nhưng chúng ta có thể tìm thấy hướng đi đúng và trở thành người sống tốt hơn bằng cách áp dụng những giá trị từ bi, lòng biết ơn
và chánh niệm vào cuộc sống hàng ngày. Từ bi giúp chúng ta hiểu và chia sẻ những khó khăn và niềm vui của người khác. Lòng biết ơn dạy chúng ta biết đánh giá những điều tốt đẹp trong cuộc sống, và chánh niệm giúp chúng ta sống một cuộc sống tỉnh thức và ý thức về mọi hành động và ý niệm của mình. Hãy áp dụng những giá trị này vào cuộc sống hàng ngày. Hãy là những người tử tế, biết tôn trọng và giúp đỡ người khác. Hãy biết đánh giá những điều tốt đẹp xung quanh chúng ta và biết ơn về những điều mà chúng ta có. Hãy sống một cuộc sống chánh niệm, tỉnh thức và ý thức về mọi hành động và ý niệm của mình. Cuối cùng, chúng tôi muốn mời bạn để lại ý kiến và chia sẻ những trải nghiệm của bạn trong việc áp dụng những giá trị từ bi, lòng biết ơn và chánh niệm vào cuộc sống. Hãy tham gia vào cuộc sống tốt đẹp và ý nghĩa, và cùng nhau xây dựng một thế giới tràn đầy hạnh phúc và an lành cho chúng ta và những thế hệ tương lai. Chúng tôi khuyến khích các bạn để lại ý kiến của mình về nội dung này. Hãy chia sẻ những suy nghĩ, câu chuyện hoặc trải nghiệm của bạn về nhân quả, công bằng và cách sống tốt trong cuộc sống hàng ngày. Bằng cách chia sẻ và tham gia vào cuộc sống tốt đẹp và ý nghĩa, chúng ta có thể cùng nhau xây dựng một cộng đồng tốt hơn và đem lại hạnh phúc cho chính mình và những người xung quanh. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian để theo dõi video này, và chúc các bạn có một cuộc sống ý nghĩa và hạnh phúc. Đừng quên bấm nút like và chia sẻ video này cho bạn bè và người thân cùng xem. Chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.